Um, dois, e tchau! Xin chào các đồng bào, xin chào các đồng chí, xin chào! Dù thất bại hay thành công, dù đang lông bông hay đang làm việc, dù đang ăn tiệc hay ở nhà, dù già hay trẻ, dù đang sắp đẻ hay chưa có chồng, dù là rồng hay là tôm, dù đang bi ôm hay trà đá, dù có hút thuốc lá hay là không, dù có công hay có của, dù bơi lội hay đánh karate, dù đi xe hay đi bộ, năm mới hùng rô tiếu ngạo xin được chúc đầu xuân năm mới an khang, lộc về phú quý mênh mang khắp nhà. Chúc cho các chị đẹp ra, các anh khỏe mạnh xông pha phố phường. Chúc cho các cháu dễ thương, chúc cho tất cả bốn phương đều mừng. Xuân này con hổ tưng bừng, đẩy lùi Covid vui mừng muôn nơi. Trời ơi, làm gì vậy? Đang làm gì vậy? Đang kiếm mấy con trúc tiên châm nè, sắp về quê bạn gái rồi. Trời ơi, có trúc tiên châm sao không hiểu trong đó được. Trời ơi, tôi bị châm đây nè, để tôi chỉ ông cho. Trời ơi, hay nhớ chị... Trời ơi, biết tôi bị châm hả? Không biết đâu, nãy giờ đâu không biết. Trời ơi, đưa đây tôi chỉ cho. Ok, vậy có gì chị không nha. Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay con xin phép với chị mọi người chúc Tết bằng 3 câu tiếng châm đơn giản nhất nha. Đầu tiên câu số 1, thảo dục tha salam da amiwa a tun hiao a thảo dục da amiwa a mùi về a khăn ngân chụp cài. Câu số 1 có nghĩa là chúc mọi người năm mới luôn nhiều niềm vui, sức khỏe dồi dào. Thảo dục tòa thảo dục da amiwa ngã ban chạy chừng chìm mơ ý ya. Câu số 2 có nghĩa là chúc mọi người làm ăn phát đạt, tiền vô như nước. Thầu giúp lâu, thầu giúp là ai biết qua, chạc chừng vạn kỵ nắp ba. Câu số 3 có nghĩa là chúc mọi người năm mới có nhiều sức khỏe để vượt qua mùa dịch bệnh này. Chúc mừng năm mới. Loa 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 loa, chiêng làng chiêng xã, thượng hà đông tây, xa gần đó đây, vành tai nghe chú. Tân niên sung túc, lắm phúc nhiều duyên, trong túi nhiều tiền, tâm hồn vui sướng. Tân Sửu trôi qua, nhâm dần đã tới, có vạn điều mới, thêm triệu điều vui, không có điều xui. Một tỷ điều phát, xuân sang bát ngát, nâng chén rượu say, tiền cầm đầy tay, vàng vô đầy túi. Happy New Year!